Xin chào các bạn, mình là anh Bảo, mình là giảng viên thanh nhạc, mình dạy thanh nhạc tại studio của mình cũng như là dạy online qua Skype. Các bạn có thể liên hệ mình để book lịch học, Zalo, Facebook và mọi thông tin của mình ở phần bên dưới mô tả clip. Ngày hôm nay là một ca sĩ người Philippines, đó là Moritz Amon. Sorry vì nếu như mà Bảo đọc sai cái phát âm về cái tên của cô ấy. Mọi người nói rằng cô này có một cái giọng rất là nội lực và rất là phong phú về cái kỹ thuật. Và lần đầu tiên Bảo nghe một ca khúc của Philippines thì xem nó sẽ như thế nào nhé. Ca khúc mà Moritz thể hiện đó là Aking Kanala. Wow, trên chuyến xe buýt có quá nhiều fan nữa các bạn. Wish 1075. Bakit hindi mo maramdaman Wow, bỏ nhỏ. ikaw sa akin ay mahalaga. Ok, Bảo dừng một chút nhanh ở đây. Thì các bạn thấy khi mà cô ta nhả nhẹ những cái nốt đó, cô ta có sự thư giãn trong cái giọng mà hát bình thường giống như nói. Cái khúc này là sử dụng cái kết nối giống như nói luôn. Wow, nhạc đổ vào luôn ngay lúc đầu. Cái miệng cô ta lúc nào cũng cười các bạn. Wow. Các bạn thấy cái khúc mà Aking Kanala, cô ta không có đẩy lực mạnh Aking Kanala, nhưng mà cô thả nhẹ, tại vì là cái dây thanh của cô đã tự động có cái lực nén. Aking Kanala, cô để cho cái giọng của cô flow và bay ra ngoài. Wow. Các bạn nghe được cái crack rồi. Wow, âm thanh của cô ấy cực kỳ powerful, lực, tại vì cô sử dụng cái sport các bạn. Các bạn để ý những cái hành động cô đẩy xuống. Các bạn thấy cô giữ cái lượng hơi lại, cô không nhưng mà cô tạo cái lực nén. Đây là cái thói quen khi mà cô đã được training với lại cái cách để mà điều khiển cái lực nén của dây thanh. Thì các bạn thấy cô thu âm thanh lại, nhưng mà cái âm thanh nó vẫn căng, tại vì là dây thanh nó nén lại. Wow, bài hát hay quá các bạn. Cái giai điệu đúng gu của Bảo. Wow. Các bạn để ý cái âm y. Khi mà các bạn hát lên cao á, các bạn sẽ không bao giờ hát được nguyên âm y nguyên bản của nó. Y thì các bạn sẽ thấy được là cái miệng của các bạn này, y nó sẽ hẹp và rất là dễ các bạn căng thẳng cái hàm và âm thanh nó bị stuck lại. Nhưng mà các bạn thấy cô chuyển đổi cái âm y bằng cách là cô nhả miệng xuống để nó tạo nhiều cái không gian và nó không có bị căng cái hàm. Các bạn để ý cái âm y của cô này, nó thành lê khi lê
nó hơi phải các bạn để ý. Yeah. Đấy, các bạn để ý khuôn mặt của ta khi ukulele. What? Mariah Carey? Are you kidding me? Which voice? Wow. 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 Các bạn thấy gì các bạn? Cô ta đang ngân cái đoạn đấy, Bảo cứ nghĩ là nó sẽ quay lại cái điệp khúc và hạ màn. Nhưng mà đột nhiên cô phóng lên cái whistle voice làm Bảo cực kỳ gọi là sốc và không thể nào tưởng tượng được là với cái giọng của cô này lại có một cái âm hưởng của Tây phương như vậy. Whistle voice, các bạn thấy cô control được cái whistle của mình luôn. Và cái cao trào được đẩy lên đỉnh điểm khi mà cô tăng cái tông bài hát. Yeah. Ok, stop ở đây một chút. Rồi các bạn thấy cô hát những cái nốt cao của cô á, các bạn để ý cái khuôn miệng nhé. Các bạn để ý khuôn miệng này mở. Tại vì đây là một belting, cô hát theo một âm thanh belting thì cái khuôn miệng của cô nó phải mở ngang để làm gì? Để tạo ra cái độ sáng đáp ứng lại với lại một cái âm thanh belting. Và các bạn thấy cái hành động của cô lúc hát luôn luôn các bạn để ý những cái hành động của cô hát. Các bạn để ý. Đấy. Các bạn thấy không? Các bạn thấy cô press down, cô đẩy xuống như này để làm gì? Để tạo một cái lực gọi là tựa xuống phía dưới, để người ta gọi là support đó các bạn. Tạo một cái lực nén để neo cái giọng hát của mình xuống và để nén cái dây thanh lại. Thì nhiều dây thanh nén chừng nào thì âm thanh của các bạn nó sẽ to và lực chừng đấy. Và để mình nói cho các bạn nè, thường các bạn ở trong trường á, classic á, thì rất là khuyến cáo về việc các bạn hát lên cao và các bạn phải mở miệng to. Và luôn luôn thầy giáo bảo các bạn lại phải mở miệng và đặt vị trí âm thanh lên cao. Nhưng các bạn cũng cẩn thận. Các bạn để ý cái âm thanh của cô ta khi mà hát lên cao á, các bạn sẽ nghe được cái độ ôm nhé. Và cô đã được học với lại, trước khi mà cô mở miệng này thì cô đã được học và được training với lại cái narrow vowel, có nghĩa là nguyên âm hẹp. Nguyên âm hẹp là âm u. Thì các bạn thấy âm u khi mà hát lên cao á, âm thanh của nó sẽ focus lại, nó sẽ chụm lại, nó sẽ tròn lại. Và cô được training về cái vị trí và cái chụm âm thanh trước. Sau đó bắt đầu cô mới chuyển đổi qua cái việc là cô mở miệng. Thì cái âm thanh của cô nó không có bị bẹt. Còn nếu như mà các bạn bắt chước những bạn mà chưa bao giờ học hát, những bạn mà chưa bao giờ biết về âm thanh hẹp á, mà các bạn mở miệng như vậy thì chắc chắn các bạn sẽ bị flat. Âm thanh flat. Và các bạn để ý khi mà cô lên cao á, mặc dù miệng của cô mở đúng không, nhưng mà các bạn sẽ nghe được âm thanh nó chụm lại. Các bạn để ý. Yes. Đó. Các bạn để ý. Âm u. Và cô được training với lại narrow vowel trước. Sau đó cô học cách mở ra nhưng mà không thay đổi cái trạng thái focus của âm thanh. Và các bạn nên nhớ, không phải lúc nào các bạn nghĩ là mở miệng ra thì âm thanh nó sẽ vang tròn như vậy đâu nha.
nó phải có cái quá trình của training. Và một điều nữa mà Bảo muốn lưu ý cho các bạn là các bạn sẽ thấy được cái transition của cái resonance, có nghĩa là cái độ chuyển của cái cộng hưởng đó. Nó các bạn nghe lúc đầu thì nó ở middle, nó ở thấp ở đây, nhưng càng lên cao cái belting của cô bắt đầu, cái cộng hưởng bắt đầu di chuyển dần lên ốc, các bạn sẽ thấy sự thay đổi. Các bạn nghe khi lên nó đang nằm ở khu vực middle và bắt đầu yes, các bạn nghe được cái cộng hưởng nó di chuyển, các bạn nghe wow. Nói như vậy không đồng nghĩa với việc là các bạn hát lên tới đây bắt đầu các bạn chuyển qua giọng head voice falsetto đâu nhé. Nhưng mà qua quá trình training của cô thì dây thanh của cô được automatically, được tự động chuyển chest và đi qua mid và chuyển lên head, nhưng cô vẫn giữ được chest voice, real voice và vẫn được handle ở trong cái giọng thật của cô. Chỉ có cộng hưởng là được mỏng ra và đưa lên head. Các bạn nhớ hai điều đó khác nhau. Một là các bạn cố ý chuyển qua giọng head voice, nó khác với lại là các bạn vẫn giữ ở trong chest voice nhưng mà cái giọng của bạn được mỏng ra trong quá trình các bạn được học. Đấy. Yeah, cô vô cùng thoát. Yeah, các bạn thấy nén. Yeah, âm thanh rất là focus, rất là focus. Wow, perfect. Wishclusive. Yeah, Wish 1075. cực kỳ hay các bạn. Very ok. Thú vị. Và như cái kỹ thuật mà Bảo đã phân tích ở trong thì các bạn thấy được rằng đa số những ca sĩ nữ bây giờ hát với lại một âm thanh belting nhưng với lại một âm gọi là edging, có nghĩa là người ta sử dụng những cái cạnh mỏng của cái dây thanh. Cho nên các bạn khi các bạn thấy những nữ ca sĩ giờ hát lên cao á, nó có cái độ gọi là độ đanh các bạn, tại vì dây thanh nó chỉ sử dụng những cái cạnh mỏng và nó rất là đanh khi hát belting lên trên cao. Nhưng riêng về cô Morris này thì các bạn thấy á, cái belting của cô á, cực kỳ nội lực và sâu là vì sao? Vì cô kết hợp và nén nhiều dây thanh lại với nhau, nó không có mỏng nữa mà nén nhiều dây thanh với nhau. Nói như vậy không đồng nghĩa là cô strand, nhưng mà cô nén vừa đủ cái lực để mà tạo lên cái âm ấm, nó không có quá mỏng cũng không có quá dày. Và cô sử dụng cái support thì các bạn thấy được âm thanh nó cực kỳ gọi là powerful và nội lực khi mà cô belting. Và đối với lại cái cô Morris này, Bảo cực kỳ gọi là enjoy lúc đầu khi mà nghe cái cô này hát. Mới bước đầu vào là cô đã bước ngay vào câu chuyện và cô không có lan man, và cô biết cách để mà dìu cái khán giả lên. Cô làm cho đi từ cái sốc này, cái bất ngờ này tới bất ngờ khác. Và các bạn nên nhớ này, đa số ca sĩ kể cả ở nước Việt Nam và ở nước ngoài, rất là ít ca sĩ nào mà có gọi là nội lực thì có, kỹ thuật thì có, nhưng mà rất là ít ca sĩ nào có thể dìu khán giả lên một cách tinh tế như Morris. Cô khiến cho một cái bài hát cô đang hát live mà Bảo tưởng là cô đang hát studio, nói thật là như vậy. Và cái cảm xúc khi mà các bạn nghe nó trôi chảy lắm, nó không có một cái đứt đoạn đấy. Cô đẩy lên từ từ và cô làm cho mọi người nổi da gà lắm. Những cái nốt cao của cô cực kỳ powerful và làm cho mọi người cảm giác nó rất là gọi là thỏa mãn trong cái nốt mà cô phát ra. Nó sướng, nó không có gì gọi là thiếu mà cô đem tới những cái gọi là đầy đủ cho khán giả. Trong thời gian tới chắc chắn Bảo sẽ reaction nhiều về cô này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip reaction về Morris. Nhớ bình luận những tên bài hát cũng như là ca sĩ mà các bạn muốn Bảo reaction. Các bạn nhớ like, share và đăng ký kênh của mình. Bật biểu tượng chuông để nhận những thông báo về những clip mới. Và nhớ ủng hộ Bảo tại ủng hộ tôi, anh Bảo Mẹo Thanh Nhạc. Xin chào.